U nang sô-cô-la, một trong những nguyên nhân khó có thai. U nang sô-cô-la là gì? U nang sô-cô-la là các u nang không chứa chất lỏng. Chúng có màu trông như nhựa đường hoặc giống như màu sô-cô-la tan chảy. Một u nang sô-cô-la là một u nang buồng trứng chứa đầy máu cũ và các bác sĩ gọi đó là lạc nội mạc tử cung buồng trứng. Chúng không phải là ung thư. Màu sắc của chúng đến từ máu và mô kinh nguyệt cũ lấp đầy khoang của u nang. Một u nang sô-cô-la có thể ảnh hưởng đến một hoặc cả hai buồng trứng và có thể xảy ra theo bội số hoặc đơn lẻ. U nang sô-cô-la có ảnh hưởng gì đến khả năng sinh sản? Những u nang sô-cô-la này có thể xâm lấn, phá hủy và chiếm lấy mô buồng trứng khỏe mạnh, có thể là một mối đe dọa nghiêm trọng đối với khả năng sinh sản. Những u nang này có thể khó điều trị, khi sử dụng phẫu thuật vùng chậu để kiểm soát hoặc loại bỏ chúng có thể dẫn đến sẹo buồng trứng và giảm khả năng sinh sản. U nang sô-cô-la là túi chứa máu cũ, chúng gắn vào buồng trứng và có thể ảnh hưởng đến chức năng buồng trứng. Trong một số trường hợp, u nang sô-cô-la có thể ngăn chặn hoạt động của buồng trứng và do đó nó sẽ ngăn chặn khả năng mang thai. Ở những phụ nữ có u nang sô-cô-la thường xu hướng như sau. Ít trứng. Trứng ít có khả năng trưởng thành. Nồng độ hormone kích thích nang trứng, FSH, cao hơn, có thể chỉ ra gặp vấn đề với buồng trứng. Mặc dù u nang sô-cô-la gây ra tổn thương cho buồng trứng nhiều phụ nữ có nó vẫn có thể thụ thai tự nhiên. Nguyên nhân gây ra u nang sô-cô-la. Nhiều giả thuyết cho rằng, u nang sô-cô-la được hình thành thông qua kinh nguyệt ngược và nó có thể là kết quả của lạc nội mạc tử cung. Nếu một người bị lạc nội mạc tử cung không được điều trị, nó có thể phát triển nặng hơn và u nang sô-cô-la có thể phát triển. Thay vì một số máu và mô kinh nguyệt này bị tống ra ngoài âm đạo, nhưng nó dính vào một hoặc cả hai buồng trứng. Sau đó nó xâm nhập vào cơ quan và cấy ghép vào bên trong buồng trứng, gây ra u nang. Lớp màng của các nang này hoạt động giống như cách của niêm mạc tử cung. Nó phát triển và sau đó bong ra để đáp ứng với sự tăng giảm hàng tháng của nội tiết tố nữ. Nhưng thay vì rời khỏi cơ thể, mô này sẽ bị mắc kẹt trong khoang của u nang. Tại đây nó có thể tạo ra viêm và phá hỏng buồng trứng. Triệu chứng khi bị u nang sô-cô-la. Các triệu chứng của u nang sô-cô-la tương tự như lạc nội mạc tử cung. Chúng có thể bao gồm những triệu chứng sau. Trải qua giai đoạn đau đớn. Đau vùng chậu giữa các thời kỳ mà không hiểu tại sao. Đau khi quan hệ. Gặp vấn đề tiêu hóa. Nhu động ruột. Kinh nguyệt nặng, ra máu nhiều và thời gian dài. Khó có thai. Không thể chẩn đoán u nang sô-cô-la từ các triệu chứng đơn thuần. Thay vào đó, bác sĩ phải kiểm tra buồng trứng bằng siêu âm. Để kết luận chẩn đoán loại u nang này, một chuyên gia chăm sóc sức khỏe cần kiểm tra mô dưới kính hiển vi. Các yếu tố nguy cơ. Các bác sĩ không biết nguyên nhân chính xác gây ra lạc nội mạc tử cung. Hầu hết các nghiên cứu cho thấy estrogen đóng vai trò chính. Mặc dù các nhà nghiên cứu không chắc chắn tại sao hormone gây ra tình trạng này ở một số người chứ không phải những người khác. Các yếu tố nguy cơ gây lạc nội mạc tử cung và u nang sô-cô-la có thể bao gồm di truyền học, những người có tiền sử gia đình bị lạc nội mạc tử cung có nhiều khả năng mắc bệnh này. Dòng chảy ngược kinh nguyệt, điều này xảy ra khi máu di chuyển theo hướng ngược lại, đi lên ống dẫn chứng thay vì ra khỏi âm đạo. Rối loạn miễn dịch, một số vấn đề về hệ thống miễn dịch, đặc biệt là rối loạn tự miễn dịch, có thể gây ra lạc nội mạc tử cung. Chấn thương, tổn thương tử cung hoặc các cấu trúc xung quanh tương quan với tăng nguy cơ lạc nội mạc tử cung. Những chấn thương này có thể xảy ra. Ví dụ, trong khi sinh mổ. Điều trị. Điều trị sẽ phụ thuộc vào một số yếu tố, bao gồm tuổi của bạn, triệu chứng của bạn, liệu một hoặc cả hai buồng trứng có bị ảnh hưởng, bạn có muốn có con hay không. Điều trị phụ thuộc vào triệu chứng và mục tiêu sinh sản. Nếu bao gồm việc mang thai, mục đích chính của điều trị là bảo tồn hoặc tăng cường khả năng sinh sản. Trong một số trường hợp, bác sĩ có thể khuyên bạn nên chờ đợi và quan sát cẩn thận u nang để xem nó có phát triển không. Nếu u nang nhỏ và không tạo ra các triệu chứng, bác sĩ có thể tư vấn phương pháp theo dõi và chờ đợi. Họ cũng có thể đề nghị thuốc ức chế dụng trứng, chẳng hạn như thuốc tránh thai. Điều này có thể giúp kiểm soát cơn đau và làm chậm sự phát triển của u nang, nhưng không thể chữa khỏi chúng.
các bác sĩ có thể đề nghị phẫu thuật để loại bỏ u nang trong các trường hợp sau. Khi có u nang rất lớn, u nang lớn hơn 4 cm. Có triệu chứng đau đớn. Có dấu hiệu vô sinh. U nang có thể là ung thư, dưới 1% u nang là ung thư. Lạc nội mạc tử cung và các triệu chứng khác của lạc nội mạc tử cung có thể xuất hiện trở lại sau phẫu thuật, vì vậy một số thủ tục cuối cùng có thể là cần thiết. Đôi khi, các bác sĩ sẽ thực hiện một thủ thuật gọi là cắt bỏ buồng trứng để loại bỏ buồng trứng và có thể giúp giảm các triệu chứng lạc nội mạc tử cung. Tuy nhiên, các bác sĩ không khuyến nghị phương pháp điều trị này cho những phụ nữ đang hy vọng mang thai. Hình ảnh siêu âm có thể cho bác sĩ biết rằng u nang có khả năng là u lạc nội mạc tử cung. Nhưng bác sĩ chỉ có thể đưa ra chẩn đoán kết luận sau khi kiểm tra u nang dưới kính hiển vi. Rất hiếm khi, một u nang buồng trứng lớn trông giống như lạc nội mạc tử cung sau khi siêu âm hóa ra là ung thư. Do đó, bác sĩ có thể khuyên bạn nên loại bỏ u nang nếu nó lớn hơn 4 cm hoặc nó đang phát triển. Hành trình bỉm sữa. Đăng ký kênh để cập nhật những kinh nghiệm hữu ích nhé.